Chúng tôi đã từng nghe một người thầy nói với chúng tôi rằng là một nhà truyền thông không phải là người cảm nhận trước hết những gì con muốn diễn tả cho người khác. Điều đó gợi hướng cho chúng tôi rất nhiều. Chúng tôi muốn diễn tả về cuộc sống ở một nơi thì chúng tôi phải đến đó, phải sống cùng họ, phải sinh hoạt cùng họ, phải làm một trong số họ thì chúng tôi mới có thể cảm nhận được và diễn tả những gì chúng tôi cảm nhận. Cũng vậy, chuyến đi 5 ngày của chúng tôi tuy ngắn nhưng cũng đủ để cảm nhận những giây phút trọn vẹn ở nơi đây. Mình ấn tượng nhất với một bé là học trò của mình lớp 2. Đó là bé Bảo An. Khi mình vô lớp dạy bé đó, kêu làm bài thì cũng không chịu làm bài, nhưng đi chơi á thì bé đó ngoan lắm, nói gì thì là nghe cái đó. Nói chung là bé dễ thương lắm, mặc dù lì thiệt nhưng mà rất là dễ thương. Hoạt động của các bạn tình nguyện viên ở đây chủ yếu là dạy học cho các em. Dạy học không chỉ là dạy cho các em những kiến thức trong sách vở, nhưng còn dạy cho các em cách sống, cách sinh hoạt sao cho tốt. Có một bạn tình nguyện viên kể với chúng tôi rằng ban đầu họ phải đến nhà từng em để kêu các em đến lớp học, vì các em ở đây còn rất là lạ. Nhưng dần mối quan hệ của cả hai gắn bó hơn, các em sau này rất thích đến lớp học. Tôi cảm nhận rằng các tình nguyện viên không chỉ là người thầy, người cô, nhưng còn là một người bạn. Họ luôn luôn đồng hành và chia sẻ cùng với các em, chỉ vì họ muốn yêu thương các em hơn. Mình nghĩ không chỉ đơn thuần nó là giữa cái tình bạn giữa những tình nguyện viên với nhau, mà nó còn một cái gì đó nó lớn hơn, và đó là cái tinh thần phục vụ. Dường như để ra một cái khoảng thời gian, dành một khoảng thời gian cho chuyến đi này á, thì các tình nguyện viên đã hy sinh một cái khoảng thời gian rất là lớn trong một cái kỳ hè này. Thay vì có thể là đi picnic, đi du lịch hay là một cái chuyến nghỉ dưỡng về thăm gia đình hay là bất cứ nơi đâu, thì các bạn đã sẵn sàng hy sinh thời gian lên đây. Và cái có thể nối kết từ mình đó là những cái vấn đề thiêng liêng và những đứa nhỏ. Có rất là nhiều hoạt động như là chơi sinh hoạt, rồi các em còn dẫn các thầy cô tụi mình đi suối, đi xuống ruộng để bắt ốc, rồi đi đồi chè. Đường rất là xa, khoảng chừng đi gần 2 tiếng á. Đi bộ mà đường trơn trượt mà các em rất là thích đi, với các cô rất là muốn các cô với các thầy đi cùng. Dù các cô hơi bận rộn nhưng mà các em đứng đợi hoài tới khi nào các cô đi rồi các em mới đi thôi. Tiếng cười của tụi mình chắc là sẽ không bao giờ ngớt, không có giờ để mà mình ngưng cười trong một chuyến hành trình, hay là những cái đêm tụi mình đốt lửa cùng nhau ngồi chia sẻ, cùng hát với nhau, thì đó là những cái điều niềm vui mà mọi người có thể cảm nhận được rất là rõ. Giờ đây giây phút cuối ngày, chúng ta cùng ngồi lại bên nhau làm phút hồi tâm để tạ ơn Chúa và nhìn lại một ngày sống của mình. Chị đi thì cũng không nhẹ nhàng, thấy không thái Đồ thì chở nặng, rớt xuống, thấy bất lực, có tính bỏ xe, bỏ đồ đi về. Nhưng mà cùng nghĩ Chúa sẽ Chúa em cùng đi chia sẻ với mình.
con không tha kẻ tội lỗi chúng con. Xin cho phép chúng con sa trước cám dỗ những người chúng con ra khỏi sự dữ hạnh.